trong này. Đường này để mình đi mà phải không?
wishing on a star, reckless dreaming in the dark. You're the only one I could love, the only one I could love like this. Cầu đó. Lấp cầu. Chỗ đó đăng tay thôi, đâu có ai còn. Khúc nào mà? Khúc nào mà? Hả? Qua cầu cái tới liền đó. Đi thẳng. Thẳng đi qua cái cầu đó là tới liền cái nhà cặp cái cầu. Mà đăng tay với đang ấy nó khác nhau gì? Bán người ta bán làm sao? Rẻ hơn, đăng tay thì bán rẻ hơn. Đăng tay cực hơn chứ. Cực nhưng bán rẻ hơn. Ồ, đăng tay lại bán rẻ hơn bán nói. Đăng tay nó không có đẹp. Nó mỏng hơn rồi. Bán cái dày dặn. Sợ điện rồi này kia. Dạ. Sợ. Vậy là cái máy nó cứ rầm vậy. Mình hơi sợ. Vậy chứ cũng có người cũng bị ví dụ đưa vậy mà không ấy là bị cái tay đó, có bị cái cục cái ngón tay đó. Cái người mà làm không không có người ta sợ nhanh nhẹn mà ở đâu à? Ở Long Khánh, Đồng Nai, cách đây 200 mấy cây. Màu cái bông nhiều này bị nó hết màu rồi đó, rồi chưa có không nhuộm mà nó vệt trắng mà nhuộm được. Tên Nguồn Nhân Chiến ở ấp Đồng Tháp, xã Định Yên, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp. Dạ. Có gạo hay dư đó, cái người ta cho mình 50 kg, cái gì mình ăn đỡ cũng được vài bữa. Họ bây giờ không thắt cái tay. Nó dớt mấy ông thấy người già người nó thay lại cái ông phải cũng già thử. Sớm là ta nghỉ ở nhà trả, ta nghỉ trơn, còn có người hai người còn cái đó người ta không có ngờ. Cái cây dệt này cũng xinh không nè, mấy cái đồ này bây giờ nó hư cái không biết làm sao nữa nè, ở đây sắp rồi anh dệt nữa, thì anh chùi lỡ gãy không có ai mà chú. Cái đồ dục ba cái đồ tao làm có hết rồi còn đâu vậy. Khẩu đi. Đó. Đây là cửa hàng đây. Đầu tiên ở đây mấy ông đầm lăn chạy trên đất rồi. Có người ta cũng lười làm. Kêu đạp 2-3 cây hô. Đồ đó tao dục hết trơn rồi. Cái đồ dục qua cái đồ tao làm đó. Cũng như là Dinh Yen, thư, dân thích ngữ không à. Mấy cái trang tao lo học. Nếu có hư tác hại quá thì thay răng.
vì là người dân này nó quá bò đây nó chạy bỏ